Đây là nhà thiết kế Trơn Trí đang thiết kế một tấm y 2 lớp. Do thầy may tay nên giờ nó bị xéo xẹo phải cắt. Gần được rồi đó, sắp đẹp rồi đó. 2 lớp các bạn, may từ nhiều màu vải. Cái này giống như là một cái mền đó thầy. Một cái tấm thảm. Con thấy khá đẹp rồi đó, thẳng rồi đó. Giờ sư cắt lên nữa là vẫn còn thiếu vải à? Ý là còn một lớp còn thiếu. Dạ. Đây thiếu đoạn này. Một cái y may như vậy.